Đố mọi người món ăn trong thau là đặc sản gì? Đây là một món ăn rất nổi tiếng ở Hàn Quốc. Còn đây chính là món bạch tuộc động đậy. Mấy bạn bạch tuộc trong đó vẫn còn nhúc nhích và chúng ta phải ăn sống. Hôm nay Khoai sẽ dẫn mọi người cùng Khoai đến một khu chợ rất nổi tiếng về ẩm thực. Không những khám phá về ẩm thực mà chúng ta còn sẽ gặp được cao thủ cắt mì. Cô rất nổi tiếng trong chợ và mình có thể tới đây để xem cách cô biểu diễn và nấu món mì cắt ra sao. Hay là mình ghé quầy bibimbap cơm trộn. Hay là mình ăn mắm tôm chấm với lại bao tử heo giòn giòn sật sật. Thật ra nhiều món ăn lắm mà Khoai không biết phải giới thiệu từ đâu. Nên mọi người hãy cùng Khoai đến chợ ngày hôm nay và nhớ coi clip từ đầu tới cuối nha. Tại vì còn có rất nhiều những món ăn đặc sắc khác đang chờ cả nhà mình. Và chúc cả nhà mình coi clip thiệt vui và nhớ coi đến cuối clip nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người. Mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Bây giờ là 11 giờ thì đâu phải buổi sáng nữa không? Hai chào buổi trưa tất cả mọi người. Khoai với lại hai đứa em Khoai đang ở một nơi rất đặc biệt. Mọi người có thể thấy phía sau lưng có một cái cổng chữ tiếng Hàn. Đây là chợ Gwangjang, một cái chợ rất nổi tiếng ở Hàn Quốc. Mọi người có thể đến đây bằng nhiều phương tiện khác nhau, xe buýt hoặc là tàu điện. Và trong chợ này có rất nhiều đồ ăn mọi người. Có mấy cái món giống như là mì cắt nè, có bibimbap nè, kimbap nè, mì trộn rồi mấy cái món mà ngâm tương. Nói chung là nhiều đồ ăn lắm. Bây giờ mình sẽ đi vô trong đó. Wow, có rất là nhiều lá cờ ở phía trên đây của các nước. Ở đây có bán sinh đê, các loại lòng, dồi. Có cái giò heo, đầu heo, chả cá. Và không chỉ bên đây đâu mọi người, nó có cả bên tay trái của mình nữa. Bên tay trái này cũng là bán sinh đê, bán lòng luôn. Wow, cả một cái khu này dài xuống tới phía dưới kia đều là đồ ăn. Và nói thật luôn là kiểu bị choáng ngợp. Hello. Thật sự đi vô trong đây mình bị choáng ngợp luôn á. Tại vì quá nhiều đồ ăn và hai quầy hai bên đây và hai quầy bên đường bên kia. Cộng với cái ngã tư lúc nãy là mình nếu mà đi hết trong cái khu này là mình ăn không nổi luôn á. Số lượng món ăn là hàng chục hàng trăm loại khác nhau. Ở bên đây có một cô rất nổi tiếng. Cô mặc áo hồng. Có rất là nhiều người đang đứng xung quanh cái quầy này. Giới thiệu với mọi người nhân vật nổi tiếng nhất nhì trong chợ. Ở phía dưới này có một cái thớt nhỏ và cô đang chuẩn bị cắt cái mì của cô ra. Mọi người sẽ nhìn thấy cô đang cán một cái loại bột đặc biệt. Đó là một cái loại bột làm nên cái món Kugosu, là một cái món mì cắt rất nổi tiếng ở Hàn Quốc. Cô dễ thương mọi người, cô cứ cười thôi. Và xung quanh cái quầy của cô có rất là nhiều người đang ngồi ba phía luôn. Rồi Khoai cũng sẽ đứng đây xếp hàng một lát nữa mình sẽ vô đây để mà ngồi ăn. Mì sẽ được cô cán mỏng ra và bắt đầu dùng dao cắt thành từng sợi rất là đều nhau. I'm sorry. Thailand. Việt Nam. Vietnam. Yeah. Vietnam. Thank you. Kamsahamnida. Và cô cắt xong mì, cô sẽ bỏ vào trong cái nồi kia để mà nấu mì chín lên. Mọi người sẽ nhìn thấy cô rất là tất bật ở trong bếp. Và hầu như 100% cô làm hết tất cả những cái món ăn ở đây. Mấy cái cô xung quanh chỉ là phụ thôi. Cô trụng mì, nấu mì, cắt mì, nhồi bột mì, đưa menu cho khách, xong rồi chào khách, mọi thứ. Mọi người sẽ nhìn thấy cô làm liên tục không có ngơi tay luôn. Samita. Cái tô mì Kakusu của mình đã được đem ra. Khoai hay kêu mì cắt hoặc là mì dao mọi người. Vì cái lúc mà quá Samita, cái tô mì xé. Ở đây cô có hai loại, mì cắt và mì xé. Khoai hay kêu vậy là vì cái thao tác mì của cô là cô dùng dao cắt nhuyễn cái sợi mì. Còn cái mì xé là cô sẽ dùng tay, cô sẽ xé nhỏ ra. Mọi người có thể nhìn thấy cái quá trình cô làm khi mà mình ngồi đây. Tô mì đơn giản lắm. Ở phía trên có một xíu rong biển, xong rồi có một xíu tiêu, có bí ngòi và được dọn ăn kèm với lại kim chi. Bí ngòi màu xanh xanh nhỏ nhỏ, rong biển xen lẫn với lại cái nước mì này nó cũng sẽ hơi đặc. Mình sẽ húp thử nha. Cái nước mì này rất là thanh, có vị giống như là nước hầm từ cá khô á mọi người. Thanh thanh, có hơi vị ngọt nhẹ.
Khi ăn mình sẽ gắp một ít kim chi mình bỏ vô trong này. Rồi, xong rồi mình sẽ trộn lên. Mọi người nhìn thấy cái cọng mì cắt bằng tay á, sẽ thấy nó lúc lớn lúc nhỏ, nó không có đều nhau. Còn mấy cái tiệm bây giờ người ta làm bằng máy á, nó đều nhau lắm. Cọng mì làm bằng bột mì rất là trơn. Cô cho khoai thêm nước súp. Cọng mì á nó rất là trơn, nó bự nhưng mà mình ăn rất là dễ nuốt vì làm từ bột mì cho nên mình nhai nó sẽ hơi dẻo dẻo trong miệng đó mọi người. Trái tiêu với cái rong biển trong đây rất là hợp với cái nước lèo nấu từ xương cá và từ cá khô. Nhưng mà cái cọng mì thì Khoai cảm giác nó không có thấm nước lèo lắm. Thường cái mì Kakusu này nó sẽ hay thấm cái nước dùng sâu vô trong, giống như món bánh canh ở Việt Nam mình á. Nhưng mà nhìn chung á thì mình ăn á sợi mì rất là trơn và nó kiểu rất là mướt ở trong miệng. Thì nước tương này thường để chấm cái mandu, nhưng mà nếu mọi người ăn cái nước mì á mà cảm thấy lạc á, có thể chan cái đó vào trong để cho nó đậm đà hơn. Một cục mandu làm từ kim chi, một cục mandu làm từ đậu hũ. Khoa sẽ ăn trước cái cục làm từ kim chi nha. Phía trong cục kim chi làm từ mandu nó vẫn có đậu hũ nha mọi người. Và có một xíu hành, thơm mùi bột ớt. Mình sẽ chan thêm một xíu nước ở đây. Nóng lắm mọi người ơi. Mandu á nó cũng gần giống như sủi cảo, nhưng mà cái vỏ bột nó dày hơn. Thường ở trong đó sẽ có thêm tàu hũ hoặc là kim chi hoặc là rong biển tùy theo loại nhân. Và mandu người ta hay cuốn thành một cái hình vòng như vậy chứ nó không phải là cuốn thành cái hình mà giống như cái sủi cảo mà mọi người hay ăn. It's so cute. Ho Chi Minh, Hanoi. Yeah, Sài Gòn, Hồ Chí Minh City. Yeah, 감사합니다. Thank you. Okay, bye bye. Nice to see you. 감사합니다. Wow, cô dễ thương quá. Cô chào nhiệt tình luôn á. Bây giờ thì Khoa sẽ đi tiếp qua khu bên đây xem còn gì ăn nữa hay không. Quá trời đồ ăn ở đây đang đợi mình. Nguyên cái con đường này đang bán một món ăn rất là đặc biệt và nổi tiếng trong cái khu chợ này. Đó là bò sống. Và cái tiệm bên tay trái của Khoa, đây là tiệm này. Tiệm này rất là nổi tiếng. Nhưng mà mọi người thấy có một cái hàng người đang đợi bên tay phải không? Hàng đợi rất là dài. Cho nên Khoa quyết định là mình sẽ đi ra ngoài trước này để mình ăn cái chi nhánh thứ hai của tiệm nằm ngoài mặt tiền đường. Thì sẽ đỡ phải đợi hơn. Cái nãy mình đi ngang thôi. Và có cả bạch tuộc sống ở phía trước tiệm. Đây, người ta rộng men bạch tuộc ở trong cái hồ này. 감사합니다. Vừa bước vô là người ta cho mình một cái chén súp nóng hổi mọi người. Wow. Ở trong đây thì có khoảng tầm 20 cái bàn thôi. Cái này hả? Cái này. Ăn cái bạch tuộc không? Hay là người Việt Nam à? Em là người Việt Nam à? Xin chào em. Wow. Được em. Anh cảm ơn em. Các bạn sao em? Kiểu đi xa mà gặp được đồng hương vui mọi người. Ôi cảm ơn em. Đây. Họ hay quật cái này ạ. Của cái này với lại cải mồng, xong rồi với lại bạch tuộc sống. Thật cảm ơn em. Bạn này quê ở Ninh Bình, kiểu cũng rất là dễ thương á, bạn rất là nhiệt tình. Đi xa mà gặp đồng hương, cảm thấy rất là may mắn luôn á. Phải có kêu 2 phần, một phần là thịt bò sống, với lại có một cái lòng đỏ trứng ở trên. Còn bên đây, phần này là bạch tuộc nè. Mọi người thấy con bạch tuộc vẫn còn nhúc nhích, nó vẫn còn ngoe ngoẩy. Bỏ một xíu bạch tuộc vào. Và một xíu cái lá cải mầm cuộn lại với nhau, chấm với dầu mè.
Bạch tuộc nó dai mọi người, không bị tanh. Mùi dầu mè rất là thơm. Mình càng nhai mình sẽ càng thấy có cái vị ngọt và cái vị mặn tự nhiên nữa. Cái cải mầm á, nó cho mình cái độ nồng giống như mình đang ăn với lại wasabi vậy á. Và dầu mè thì nó át đi cái mùi của hải sản. Khoai thấy ở đây người ta hay ăn dầu mè với rất là nhiều những món ăn kiểu mà có cái mùi hải sản hoặc là mùi tanh đó, thì người ta dùng dầu mè để khử đi cái mùi đó. Mình sẽ bỏ một miếng ớt nè, một miếng tỏi, một xíu cái tương ớt, tương đậu. Ớt và tỏi nó khử mùi tốt hơn hẳn so với dầu mè. Tương đậu có vị mặn nó cân bằng lại. Tôi thấy người Hàn Quốc người ta rất là thích ăn bạch tuộc sống, bạch tuộc mà con nhỏ nhỏ, mọi người, bạch tuộc baby á. Qua Việt Nam mình là người ta cầm nguyên con bạch tuộc lớn luôn, còn ở đây là người ta đã cắt nhỏ ra rồi. Khi mà mình ăn đồ sống hay xong á, mình húp một cái chén súp nóng, cảm giác giống như là nó làm cho cái vị giác của mình được thanh lọc của mọi người. Thật ra là người ta uống cái này với rượu soju hoặc là bia á mọi người, chứ không có ai dùng cái súp giống như khoai để mà nhưng mà tại vì mình không biết uống bia uống rượu nhiều, cho nên mình quyết định là mình uống cái nước súp nóng để mà thanh lọc cái vị giác của mình. Giờ thì mình sẽ ăn tiếp theo món bò sống, có rất là nhiều mè ở trên. Thịt bò này đã được trộn với dầu mè và có một cái lòng đỏ trứng. Khi ăn thì mình sẽ đánh cái lòng đỏ trứng này ra. Wow, lê á, anh nghĩ là lê á. Đều lên. Mình sẽ gắp thịt bò lê. Mùi dầu mè rất là nổi bật, không hề nghe thấy mùi bò. Khi mà ăn vô mọi người sẽ cảm giác vị ngọt đến từ cái lê. Lê nó làm cho mình cảm giác thanh mát. Và mình ăn cái món này mình thấy nó rất là nhẹ nhàng, nó cho mình một cái cảm giác là mình đang ăn một cái món vào mùa hè mát mẻ. Người ta trộn dầu mè vào chung trong đây cho nên nó hơi béo cái vị dầu mè nữa. Một điều đặc biệt nữa là lòng đỏ trứng không hề bị tanh, thịt bò mềm mọi người, và mình sẽ cảm giác được cái vị ngọt tự nhiên của thịt. Ăn những cái món này á, mọi người phải chọn quán uy tín một chút, người ta làm sạch sẽ và bò nó chất lượng thì mình ăn mình sẽ yên tâm hơn. Thật ra ở đây người ta có món gan sống nữa, gan sống, nhưng mà gan sống thì khoai không thích lắm, vì người ta quan niệm là cái món ăn này là giúp cho bổ máu á. Thì Khoai nghĩ là mình ăn bạch tuộc sống và bò sống là đủ rồi. Ở đây có cơm trộn mọi người ơi. Wow, ăn nổi cơm trộn không? Thầy 안녕하세요. À, có lòng ở trong. Sunday. Yeah. Khoai ngồi ở đây. Ở đây cô có bán là bibimbap, cơm trộn, kimbap, có bánh gạo, có nhiều thứ lắm. Có cả giò heo ở đây, có cả mì rong biển, mì lạnh, sundae là lòng heo. Cô đang làm tteokbokki mọi người. Quầy của cô đa dạng lắm luôn á. I think bibimbap. One bibimbap, yeah. Cô sẽ có một cái nồi cơm bên kia. Cô sẽ có rất là nhiều loại rau ở đây. Có đậu nành, giá đậu nành, có các loại kim chi, xong rồi rau xà lách. 1 tỷ loại rau sẽ được bỏ vào trong cái tô đó. Và cô kiếm một cây kéo, cô cắt rau ra cho Khoai.
Rong biển hả? Ừ. 감사합니다. Cái tô cơm trộn này mọi người ơi. Khoa chỉ thấy rau ở trên đây, Khoa không thấy cơm đâu hết. Giờ mình sẽ nhìn cơm ở dưới nha. Đây giờ mình sẽ vén rau ra. Thì mình nhìn thấy phía dưới cái lớp rau chính là cơm, một xíu cái tương đậu. Còn cơm này á là không phải là cơm 100% đâu mọi người. Mà mọi người có thấy mấy cái hộp này không? Đó, cái hộp đó là cái hộp ở Việt Nam mình gọi là cái gì quên rồi. Ok. Không phải ok, cái hộp bo bo á. Hộp bo bo ở bên Hàn thì người ta hay trộn mấy cái hộp bo bo, hộp kê này nọ nấu chung với cơm với lại các loại rau. Rồi bốc một cái muỗng đầy. 네, 쌀과 보리밥 있습니다. Cơm nhiều rau về là mình thấy hạnh phúc mọi người. Cái vị chính của cái món cơm trộn này đến từ tương đậu và cái vị chua chua từ các cái loại rau củ lên men. Nhiều rau á, ăn cảm giác rất là tốt cho sức khỏe luôn á, mặc dù trong đây không có thịt gì hết. Bự gì sao ăn em? Thôi nhỏ lại tí, tham ăn là không được. 안녕하세요. Rau củ rất là tươi và giòn á. Mọi người nếu mà thích ăn loại rau nào, loại kim chi nào thì có thể nói cô để cô gắp vào. Ai mà thích ăn rau củ giống như khoai thì qua đây thấy mấy cái quầy mà bibimbap như vậy rất là mê luôn. Đây là chân gà rút xương với lại da heo nữa hay sao á. Cô để lộn xộn chung với nhau trong một dĩa. Xong rồi cô xịt một xíu mè lên trên. Làm sao mi ta? Chân gà đã được ướp với lại các cái loại gia vị tương, ớt của Hàn Quốc và có một xíu mè ở bên trên. Chân gà rút xương nó dẻo dẻo, nó phải giòn giòn giống như chân gà bên Việt Nam mình, giống như đã được ngâm lâu ở trong cái hỗn hợp gia vị, cho nên chân gà nó thấm và nó nở ra. Nếu một phần phải nghĩ là người ta hấp kỹ á, cho nên chân gà nó chín và nó nở ra. Còn ở Việt Nam mình là bỏ vô nước đá cho nó giòn hơn. Thời điểm thích hợp nhất để mà đi cái khu chợ này Khoa nghĩ chắc là đầu khoảng 11 giờ á. Lúc 11 giờ thì chợ vừa đủ đông và tất cả các quầy cũng đã bắt đầu bán. Và lúc đó dân văn phòng, học sinh vẫn chưa có tan học nhiều, cho nên là mình vô đây vẫn chưa đông đúc lắm. Còn mà tầm 12 giờ mấy trở đi nha là Khoa thấy quầy nào cũng đông nghẹt người. Thì lúc đó mình ăn uống mình phải chịu khó chờ xếp hàng chút mọi người. Khu chợ này Khoa thấy hầu như có bán tất cả những cái loại thức ăn truyền thống của người Hàn Quốc. Và đặc biệt ở trong đây người ta bán cái sundae lòng rất là nhiều, cho nên ai thích ăn lòng, ai thích ăn dồ thì có thể vào trong đây để mà thử. Có kim chi từ ớt, từ các cái loại khô. 안녕하세요. Ở Hàn Quốc có tới 100 mấy 200 loại kim chi luôn. Wow, tôm, ghẹ, cua, bào ngư. Wow. Và cô này có đủ các cái loại mắm làm từ mực, làm từ bạch tuộc và kim chi làm từ rau củ nữa. Wow. Cái phần gạch ở trên cái mai anh sẽ đổ riêng ra một cái chén nhỏ. Sau đó anh sẽ bỏ cơm trắng vô trong. Wow. Và bỏ cái phần gạch này lên trên trở lại. Dạng ngâm tương. Phần mai này sẽ được cắt bỏ đi và sẽ được làm sạch. Sau đó sẽ được cắt làm hai ra. Mọi người có thể thấy gạch của con ghẹ nó đỏ tươi luôn á. What sauce? Sesame. Sesame. Yeah. Sesame.
dầu mè và mè sẽ được rắc lên trên cùng. Rồi, vậy là mình đã hoàn thành đồ ăn. Sao vậy ta? Dạng ngâm tương là một trong những cái món mà rất là nổi của Hàn Quốc ở Việt Nam mình dạo gần đây. Coi thấy là người ta nổi lên một cái trào lưu là hãy ngâm cua, ngâm ghẹ, ngâm tôm, ngâm cá hồi với lại tương Hàn Quốc. Qua bên đây Khoa nhìn thấy người ta bán nên Khoa quyết định là ghé lên mua. Mọi người có thể thấy con ghẹ gạch rất là nhiều. Và cái mai này anh lấy gạch ra, anh bỏ cơm vô rồi bỏ dầu mè. Trộn đều lắm mọi người. Wow, nó có màu vàng giống như là lòng trứng đỏ vậy á. Ăn thử ha. Mùi dầu mè rất là thơm. Cái mùi dầu mè với lại mùi mè rất là trên đây nó át hết mùi ghẹ và mùi tương luôn. Nó có vị béo, bùi bùi của cái phần gạch ghẹ, nhưng mà hơi mặn mọi người. Cái tương á, nó thấm vô trong con ghẹ luôn. Nhưng mà Khoai công nhận á là khi mà mình chế dầu mè lên thì cái mùi dầu mè nó giúp cho cái món này dễ ăn hơn. Chứ Khoai là một đứa không có thích ăn gạch của con ghẹ đâu. Cho nên Khoai quyết định là Khoai chừa cái này lại cho em Khoai với Yên Xu ăn. Khoai quyết định chuyển sang ăn thịt con ghẹ. Và mình sẽ tách lấy cái thịt thôi. Cầm mấy cái đùi luôn đi. Cái này nó cũng thơm mùi dầu mè luôn. Thịt ghẹ thì nó hơi mặn mặn nhẹ nhẹ. Với lại khi mà mình ngâm tương á thì thịt ghẹ nó bở ra rồi, nó không có còn chắc cứng cứng giống như ghẹ mình ăn bình thường. Khoai nói thật luôn, Khoai không phải là fan hâm mộ của món ghẹ ngâm tương, cho nên là Khoai nghĩ là nếu mà cho Khoai một con ghẹ tươi, Khoai sẽ đem đi hấp mọi người. Khoai sẽ đem đi hấp xong Khoai chấm muối tiêu chanh hoặc là muối ớt xanh Khoai ăn. Chứ còn ăn như vậy thì Khoai không cảm giác được cái mùi của ghẹ, mà Khoai chỉ cảm giác được mùi của tương và dầu mè thôi. Cái này thì em thấy là 7 điểm, tại vì em thích ăn. Cảm nhận của em sao Nam? Béo quá à? Mấy điểm? 4,5 điểm. Gì? 4,5 điểm. 응원 더 tới. Dạ ngon. Dạ. Oh, hi em. Nóng tới. Delicious. Delicious. Dạ. Thank you. Cảm ơn, 해야지 cảm ơn. Dạ cảm ơn anh. 감사합니다. 꽃이. This is your camera. 카메라. 모 타이바. Order together. Xin chào. Chúc mừng năm mới Việt Nam. 감사합니다. Thank you. Dễ thương quá. Oh, 감사합니다. Cái này được làm từ bạch tuộc. Mọi người sẽ thấy đây là cái cọng râu của bạch tuộc được làm mắm. Mắm bạch tuộc mọi người. Dẻo dẻo. Rất là ngọt. Cái vị mắm mình càng nhai nhuyễn mình càng cảm thấy ngọt ngọt ở đây á. Rồi cái vị ngọt của hải sản tươi á. Trong mắm thì khá nhiều ớt và tỏi, làm cho Khoai nhớ tới món mắm ở Huế á mọi người. Cái vị mắm ở Huế, ở miền Trung cũng gần giống như vậy. Thơm lắm. 감사합니다. Còn đây là một loại mắm làm từ mực mọi người. Mắm mực thì dẻo hơn, dẻo dẻo đàn hồi trong miệng luôn á. Khoai mua một nửa bạch tuộc và một nửa mực. Cô sẽ cân vào trong cái hộp kia. 10.000 won đúng không? 10.000 won là có 100 mấy chục ngàn thôi mọi người, 170.000 tiền Việt Nam mình. Dạ, 감사합니다. Đẹp trai. Đẹp trai. Ôi, cảm ơn anh. 감사합니다. Cảm ơn. Anh nghe đẹp trai. Đẹp trai, nghe chưa đẹp trai không? Bưởi là một trong những cái loại trái cây rất phổ biến ở Hàn Quốc vào mùa này.
Và Khoai thấy người ta hay làm chả bưởi á mọi người. Bưởi ở đây nó có cái màu hồng hồng đỏ đỏ đẹp lắm. Một ly nguyên chất là 5.000 won, là khoảng tầm 80 mấy 90 ngàn tiền Việt Nam. Bưởi này hơi chua mọi người. Và vì cái chị đó chỉ ép nguyên cái vỏ bưởi vô á, nên nó hơi đắng. Cái the của bưởi nó bị trộn vô trong này. Chua quá. Cảm thấy nhớ bưởi da xanh của Việt Nam mình. Bưởi da xanh Việt Nam vẫn đẹp và nó ngọt hơn, chỉ có điều nó ít nước, mình chỉ ăn không thôi chứ không có ép được nhiều. Ở đây cái bánh này được làm từ đậu xanh mọi người. Cô sẽ có một cái cối xay đậu xanh ở đây. Đậu xanh trong thau sẽ được xay nhuyễn qua đây và được trộn với lại thịt cùng với là một số loại rau, hành, baro và được chiên ở trên cái chảo này. Thơm lắm. Nguyên một cái khu này là bán cái món này thôi. Bên đây, bên kia hoặc là bên này, bên nọ có rất là nhiều quầy bán món này. 감사합니다. Món bánh này cũng khá đơn giản mọi người. Ở phía trong thì có thịt nè, có hành nè, có giá nè và bột đậu xanh. Giòn giòn, thơm mùi đậu xanh, hơi dầu một xíu. Ăn cái này làm cho Khoai nhớ tới bánh xèo Việt Nam mình mọi người. Nhưng bánh xèo của mình thì giòn hơn và có nhiều rau hơn, còn này là chỉ có bột thôi, nó ăn hơi ngán. Hơi ngán thôi mà. Nào. Bánh xèo chiên giòn. Bánh xèo chiên giòn hả? 안녕하세요. Can I use camera? Dạ. Tự nhiên cô quản gì làm cô tưởng đâu là cô không thích. Ở đây Khoai thấy cô bán giò heo, sân đê, dồi, xong rồi có lòng và lưỡi heo, đủ hết. Bên kia thì cũng có lại tteokbokki, bánh gạo. Khoai nghĩ là Khoai sẽ kêu một cái phần mà lòng hợp cảm, tại vì thấy cái sân đê của cô là nổi bật nhất ở đây. Wow. Khoai sẽ ăn thử miếng bao tử, chấm vô cái chén mắm tép, kẹp thêm miếng ớt. Đó. Nãy tưởng nó cô kêu gì Khoai. Cái bao tử nó giòn, thơm, mắm tép thì chua chua, có miếng ớt xanh cay cay nữa. À, cổ ra. À, cô này cô chuẩn bị đi ra mọi người. Làm. Oh my god. Nè. Cô làm hết hồn luôn á. À, ở đây nó có cái lối ra mọi người. Cô làm Khoai hết hồn đây mà Khoai không hiểu được tiếng Hàn á. Nãy cô cứ khều cô chỉ. Mình không biết. Đây là cái lưỡi. Lưỡi cũng vừa được chín tới, vẫn còn cái độ giòn giòn dai dai của lưỡi. Khoai thích cái nước chấm làm từ mấy con tép này nha. Cái mắm tép này mà thêm xíu đường nữa cho cân bằng lại, tại vì vị chính của mắm tép là giống như vị chua và vị mặn thôi. Một cái dĩa lòng như vậy hình như là hồi nãy có nhớ là như là 20.000 won, là khoảng tầm 350 ngàn tiền Việt Nam mình. 10.000 anh. 10.000 hả? Ồ, đâu có 10.000. Một dĩa này có 10.000 thôi, là quá rẻ. Mọi người đi chợ này nhớ kiếm mấy cái quầy mà lòng hay là xuân đê, dồi, xong mình ngồi mình ăn. Giờ thì Khoai đang đi tìm mì lạnh. Khoai không biết nữa, cứ mỗi lần mà qua Hàn Quốc mà ăn cái gì đó mà nhiều dầu mỡ hay nhiều tinh bột xong thì Khoai lại muốn đi ăn mì lạnh. Cái cảm giác ăn mì lạnh cho mình cái sự sảng khoái á, và mát mẻ.
Ở đây Khoai thấy có một cái hàng rất dài mọi người ơi. Và người ta đang xếp hàng để mà mua. Sau 10 phút xếp hàng. Thơm lắm mọi người. Mình đứng đây mình sẽ thấy người ta đang làm cái bánh quẩy. Thơm quá thơm quá. Có một cái khối bột lớn. Và anh này sẽ cắt ra, xong rồi xe thành một cái cọng dài và quấn lại thành cái bánh quẩy, rất quen thuộc với người Việt Nam mình. Cái cục bột mọi người có cảm giác nó rất là mềm không? Mềm, dai và nó đúng ra đúng đính thì sao á? Anh muốn gì ta? Hai cái quẩy đi. Hai cái này. Two, the first one. Hay là One this. wow, anh rất là chuyên nghiệp luôn á. Xong rồi anh sẽ bắt đầu ve cho cái bột nó dài ra và quấn lại thành một cái quẩy. Ở đây có tới 2 người làm lận, một anh và một chị. Và bánh quẩy sẽ được đem vô trong kia và bỏ vào trong kia để chiên. Công sức xếp hàng 10 phút của Khoai mấy đứa nhỏ. Cái bánh quẩy rất là mềm, xốp và được phủ một lớp đường bên ngoài. Mọi người có thể nhìn thấy nở ra nè. Hồi nãy khi mà người ta xe nó rất là dài và mỏng, nhưng mà khi chiên lên xong nở thè lè luôn. Đấy vừa. Thơm thơm mùi quế. Bánh xốp nở mềm. Cái lớp đường bên ngoài rất là ngọt, còn bột ở trong thì hơi hơi ngọt ngọt mặn mặn. Bỏ bên ngoài thì giòn giòn, chính giữa thì vẫn còn được giữ độ ẩm. Bột thơm, dai dai, mùi quế thoang thoảng. Khoai nhìn thấy cái món này rất đơn giản, nhưng mà hình như là hồi nãy là khoảng 1.000 won một cái, là 17.000, 18.000 tiền Việt Nam mình một cái. Và rất là nhiều người chấp nhận xếp hàng khoảng 10-15 phút để mà mua được một cái bánh như vậy để ăn. Khoai thấy cũng xứng đáng. Ngon, nhưng mà có điều là bị đông quá đó nên người ta phục vụ ào ào mọi người. Mình vô tới đó là mình phải đưa tiền liền và mình lấy bánh liền. Thành ra là nếu mà mình chưa có quen á, mình là khách du lịch á, nhiều khi mình hơi lóng ngóng một chút. Ở đây có một cô bán sundae mọi người. Và cô chỉ bán khoảng 1 tiếng một ngày thôi. Và cô đang bắt đầu dọn ra. Có rất nhiều người đang xếp hàng ở đây rồi. Và Khoai với lại mấy đứa em sẽ cùng nhau đứng ở đây để xếp, để đến lượt. Hai đứa bay xếp nha, anh đứng đó anh quay phim nha. Rồi Khoai ở lại quay phim. Chứ không sợ tới khi mình xếp hàng tới thì cô bán hết trơn rồi. Cô đang bắt đầu dỡ cái sundae của cô ra. Cô nổi tiếng lắm ở trong chợ này luôn. Và cứ tầm khoảng 3-4 giờ chiều là cô bắt đầu dọn hàng ra. Thơm lắm mọi người. Cô làm mọi thứ rất là chậm rãi. Bao tử, gan heo và từ tốn. Ngoại trừ lòng thì cô còn có cả bao tử và một ít cuốn họng và phổi heo. Thật sự là Khoai thấy ngày hôm nay Khoai rất may mắn luôn á, vì Khoai biết tới cô này rất lâu rồi. Và Khoai được nghe nói là cô chỉ bán vào một cái khung giờ cố định 3-4 giờ chiều. Sau đó cô dọn hàng về. Nên là hôm nay qua bên đây và tình cờ gặp được cô lúc cô vừa dọn hàng ra. Xong rồi lát nữa còn được ăn cái món sundae dồi của cô nữa. Thì thành ra là cũng khá là vui. Hy vọng là món ăn này sẽ làm cho mình cảm thấy phù hợp và không uổng công chờ đợi nãy giờ. Hàng xếp hàng đã rất là dài rồi, từ bên đây dài xuống tới tuốt dưới kia. Cái sundae của cô là có cả một xíu
gạo, cơm ở trong này nữa. Thay vì chỉ có bún và miếng thì nó nở ra có một xíu huyết thôi. Nó đàn hồi giống như đang ăn bánh gạo mọi người. Dẻo dẻo, dai dai. Rồi thì cô đã nếm gia vị hơi hơi mặn mặn, vừa ăn rồi, cho nên là không cần chấm gì đâu. Nhưng mà Khoai nói thật nha, Khoai vẫn thích ăn cái dồi mà người ta dồn nhiều huyết một xíu á. Còn dồi này thì hơi bị nhiều tinh bột quá mọi người. Nó ăn mình cảm thấy là rất là mau no và ngán. Khoai sẽ ăn thử cái này. Có một cái rất đặc biệt ở trong đây. Đối với mọi người đây là gì? Nhìn sơ qua thì chắc là mọi người sẽ nghĩ nó là cái phèo đúng không? Nhưng không, nó là dồi trường. Dồi trường là một cái phần rất là ngon trong con heo. Nhưng mà Khoai nghĩ là rất ít người biết dồi trường nó nằm chính xác chỗ nào. Cho nên mọi người cứ Google tìm chữ dồi trường là gì thì nó sẽ ra. Thường ở trong chợ này cũng ít người mà bán mà còn cái dồi trường đó. Tại phần này ngon nên người ta thường mua hết à. Nhưng mà hôm nay Khoai may mắn Khoai có được, nên là sẽ ăn. Giòn sực sực luôn. Mọi người có thể nghe thử nè. Giòn, càng nhai càng có cái vị ngọt. Nhưng mà cái này rất là lạc, phải chấm chung với cái muối mà cô cho kèm. Có muối kèm theo thì nó có vị mặn mặn, dễ ăn hơn. Cái muối của cô rất là đơn giản, chỉ có muối là bột ớt thôi mọi người. Khoai nghĩ là có thể là cô đông khách và mọi người đứng xếp hàng để chờ cô mua đồ của cô. Có thể là do cô bán rất là lâu năm và cô có rất là nhiều khách quen mà yêu thích cái hương vị này. Chứ Khoai ăn thì Khoai cảm giác là chất lượng đồ ăn ở mức độ là ổn, không quá xuất sắc. Ở đây còn có cả sashimi nữa mọi người. Khoai thấy cô có sâm biển nè, có ốc nè, xong rồi có cá hồi nè, cá cam nè, bạch tuộc nè. Nên là Khoai sẽ kêu một cái phần tổng hợp nhiều thứ. Annyeonghaseyo. 15.000 cho tới 20-30.000 đồng một phần. Cá hồi, cá cam nè. Bông dày gặp một bông đẹp. 이거 어디예요? 우리는 여기 이제 나무를 그냥 나라고. 어디 태국 캄보디아 해녀 코로나. Mấy cái hải sản ở đây Khoai thấy cô để lạnh hết trơn rồi. Cái tươi nhất Khoai nghĩ chắc là cái con sâm biển á. Nhưng mà cái con đó bự chà bá lửa, nhưng mà cắt ra chỉ ăn được có một xíu trong ruột nó thôi mọi người. Nguyên một con bự chảng lấy được 5 miếng nhỏ xíu. Chấm vô trong đây, lấy một xíu cái mù tạt ăn kèm. Cảm giác ăn thịt nó giống như là ăn con sứa mọi người. Nó cứ bọng bọng, nhiều nước. Con sứa nó còn giòn hơn nha, còn con này ăn nó hơi mặn mặn, vị nước biển. Hay là mình ăn thêm miếng nữa mới chắc mọi người. Quậy qua sẽ bị vô luôn cho rồi đi. Mình ăn theo kiểu Việt Nam đi mọi người. Người ta hay bắt bẻ là kêu người Nhật á là không có trộn vô như vậy, nhưng mà thôi tại vì mình người Việt Nam mình ăn theo kiểu Việt Nam. Rồi em hải sâm, thấm đượm, nước tương và wasabi. Ăn lần hai có thấy con hải sâm này nó cũng dở thiệt mọi người. Nó nhạt nhẽo hay sao. Khoa sẽ ăn thử cái thịt ốc. Nhìn thịt của nó hả, giống như thịt của con bào ngư cắt ra vậy đó. Nhưng mà ốc này Khoa nghĩ là ốc gai, một cái loại ốc mà rất là phổ biến ở Việt Nam. Nhưng mà nó có cái size lớn hơn bình thường thôi. Sực sực, giòn giòn, ngọt. Ốc này được hấp rồi. Con ốc này á, cái hương vị của nó là gấp 1 tỷ lần cái con mà hải sâm nãy luôn. Ngon quá. Cá hồi ở đây thì phải không tươi lắm, nó hơi bị ỉu á. Và nó cũng cô cắt cái miếng nó cũng hơi nhỏ. Thử đi. Được không? Ý kéo xuống giùm em.
À, ok. 지금 소주한잔 먹었습니다. 와이프랑. Cá hồi nó không được giòn lắm mọi người, 그래, 알겠습니다. nó hơi mềm, cũng không béo lắm, tại vì cái phần này là phần lưng. Nói chung là Khoai thấy con ốc là ngon nhất ở trong cái dĩa này thôi, nên mọi người có đi vô trong mấy cái chợ này thì mình kêu cái sashimi ốc á. And you Korean? Korean. Yeah. Is mom here? Is mom here? Cá cam thì tươi hơn cá hồi, có cái độ dai nhẹ và có độ béo béo. Mình gói cái miếng cá cam vô, mình bỏ miếng ớt Hàn Quốc vô, bỏ miếng tỏi vô. Một miếng cá có vẻ ít quá, mình gói thêm miếng bạch tuộc vô. Xong mình sẽ quết một xíu tương ớt Hàn Quốc lên và mình cuốn lại. Để cho nó sẽ cay. Mùi ớt mùi tỏi nó nồng ra. Cái tương này thì chua chua ngọt ngọt. Nếu mà ai mà ngại miệng ăn đồ sống thì có thể cuốn như vậy ăn nó dễ hơn. Bye bye. 감사합니다. Bây giờ thì tầm khoảng 5 giờ rưỡi 6 giờ chiều rồi mọi người, và trời cũng bắt đầu tối. Thì Khoai bắt đầu rời khỏi cái chợ để mà đi về lại khách sạn. Hôm nay là một ngày ăn uống cũng rất là no say và rất là nhiều món ăn và cũng rất là nhiều điều thú vị. Và hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau ở Hàn Quốc nha. Bye bye. Nhớ bấm like, bấm đăng ký ủng hộ Khoai nha. Hẹn gặp lại. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.